Cô bị đẩy ra khỏi chiếc xe đang chạy giữa đêm mưa, đôi mắt không thấy gì, chỉ biết có một người đàn ông bước đến, lạnh lùng nói, cô mù thì đừng đi chết ở địa bàn tôi. Nhưng người cô không ngờ, chính giọng nói ấy từng là cả bầu trời năm 18 tuổi. Cơn mưa đêm rơi ào ạt như muốn cuốn trôi mọi âm thanh, mọi ánh sáng và mọi tội lỗi của thành phố không ngủ. Giữa con hẻm nhỏ phía sau trung tâm thương mại Bắc Uyển, một chiếc xe van cũ kỹ thắng gấp kêu két lên như xé toạc màn đêm, cửa xe mở tung. Hai người đàn ông đeo khẩu trang thô bạo kéo một cô gái gầy guộc từ trong xe ra, rồi lạnh lùng đẩy mạnh, khiến cô ngã lăn xuống mặt đường trơn trượt, đầu đập mạnh vào mép vỉa hè, máu loang ra đỏ thẫm trong làn nước mưa. Không ai buồn quay lại, chiếc xe rú ga rồi lên, rồi mất hút trong màn đêm như chưa từng tồn tại. Cô gái nằm bất động hồi lâu, rồi khẽ rên rỉ một tiếng, bàn tay run rẩy lần mò trên mặt đất lạnh buốt như cố tìm điểm tựa. Đôi mắt cô mở to, nhưng hoàn toàn vô hồn, một màu trắng mờ đục bao phủ đôi con ngươi vô tội. Cô mù, điều đó là sự thật không thể chối cãi, dù máu đang chảy dọc trán, miệng mấp máy, nhưng không một âm thanh nào rõ ràng phát ra. Cô chỉ có thể cảm nhận được mưa lạnh như dao cắt lên da thịt và vị máu tanh tưởi nơi đầu lưỡi mình. Còn lại, mọi thứ đều là bóng tối. Lúc ấy, một bóng người cao lớn đang bước nhanh dưới làn mưa xối xả. Chiếc ô màu đen che hết nửa khuôn mặt, khiến cho người đàn ông ấy càng thêm bí ẩn. Bộ vest cắt may hoàn hảo ướt lướt thướt, nhưng lại không làm mất đi dáng vẻ quyền uy và lạnh lùng toát ra từ từng bước chân. Anh ta không định dừng lại, cho đến khi nghe thấy một tiếng gọi yếu ớt như thoát ra từ địa ngục. Đừng, bỏ tôi lại, một âm thanh yếu ớt, nhưng như có móng vuốt cào xé lên tâm trí người đàn ông. Anh quay đầu, đôi mắt sâu như đáy vực lóe lên tia nghi hoặc. Ánh đèn từ cửa hàng ven đường hắt vào, khiến anh nhìn thấy dáng người nhỏ bé đang run rẩy dưới đất. Một cảnh tượng lạ kỳ đến mức khó tin giữa một đêm mưa tàn khốc như thế. Tống Lệ Hàn, cái tên mà cả thương trường phải kiêng dè, đứng yên trong 3 giây, rồi bước đến gần. Anh cúi người, ánh mắt lướt qua gương mặt nhợt nhạt với đôi mắt trắng đục của cô gái. Giọng nói lạnh đến mức có thể đóng băng cả cơn mưa. Cô mù thì đừng đi chết ở địa bàn tôi, biết không? Cô gái thở dốc, cắn môi chịu đựng cơn đau, nhưng vẫn cố ngẩng đầu lên, không nhìn thấy được ai, nhưng lại cảm nhận rõ ràng sự hiện diện của người trước mặt. Tôi không chết, tôi chỉ bị vứt bỏ. Câu nói vừa dứt khiến hàng lông mày anh khẽ nhíu lại, không rõ là vì khó chịu hay vì điều gì đó khác. Anh nhìn cô một hồi lâu, rồi đột ngột cởi áo vest quăng lên người cô gái, giọng ra lệnh, đứng dậy. Cô không động đậy, không phải vì không muốn mà vì cả thân thể như bị bẻ gãy thành từng khúc. Tôi không đi được, chân tôi hình như gãy rồi. Cô nghẹn ngào, đó không phải là một kiểu làm nũng, mà là sự thừa nhận yếu ớt của kẻ đã mất hết mọi sức lực. Điều đó khiến Tống Lệ Hàn càng thêm khó hiểu với bản thân. Rõ ràng anh hoàn toàn có thể mặc kệ cô chết giữa đêm như một mảnh rác trôi sông, nhưng thay vào đó, anh cúi xuống, một tay vòng qua eo cô, tay còn lại luồn dưới đầu gối cô rồi nhấc bổng lên. Cô giật mình, phản ứng ngay lập tức như một con mèo hoảng sợ. Anh là ai? Bỏ tôi xuống. Cô thật ồn ào. Anh lạnh giọng rồi quay đầu bước nhanh về phía xe, mở cửa ghế sau, đặt cô nằm xuống, rồi ra hiệu cho trợ lý riêng Lục Ngạn đang đứng chờ gần đó, liên hệ với bệnh viện trung tâm, yêu cầu họ chuẩn bị sẵn phòng cấp cứu và tìm người xác minh danh tính cô ta rõ. Tổng tài Lục Ngạn gật đầu rồi nhanh chóng rút điện thoại ra, trong khi Tống Lệ Hàn ngồi vào ghế lái phụ, đôi mắt vẫn nhìn chằm chằm vào cô gái mù đang cuộn tròn vì lạnh và đau phía sau. Trong một khoảnh khắc cực kỳ ngắn ngủi, anh thoáng thấy ở cô thứ gì đó rất quen thuộc, một điều gì đó đã bị vùi sâu trong trí nhớ suốt 10 năm dài, nhưng anh lập tức gạt đi. Làm sao có thể, cô ấy đã chết từ lâu rồi. Chiếc xe lao vun vút trên đường cao tốc, phía sau là đêm mưa vẫn không ngừng rơi như muốn xóa sạch dấu vết của tất cả những chuyện kỳ lạ đang xảy ra. Nhưng không ai biết, chính từ đêm mưa đó, một chiếc chìa khóa cũ kỹ mang tên quá khứ đã lặng lẽ xoay chuyển ổ khóa vận mệnh của hai con người tưởng chừng không còn liên quan gì đến nhau. Không ai biết rằng điều tưởng là tình cờ, thật ra là định mệnh đã sắp đặt lại một lần nữa. Dưới lớp áo choàng lạnh lẽo và tàn nhẫn của Tống Lệ Hàn,
trái tim từng mục nát lại bắt đầu nhói lên, còn cô gái mù, trong mê man chỉ lặp đi lặp lại một câu duy nhất: Lệ Hàn, đừng đi, đừng bỏ em lại nữa, mà không hề biết, người cô gọi tên, đang ngồi ngay trước mặt mình. Sáng hôm sau, ánh nắng nhợt nhạt của ngày mưa hắt nghiêng qua tấm rèm trắng, làm không gian phòng bệnh phủ lên một lớp sáng mơ hồ như trong giấc mộng. Lâm Diệp An khẽ cựa mình, toàn thân đau nhức, đầu như bị ai đập vào hàng trăm lần. Nhưng điều khiến cô hoảng hốt không phải là cơn đau, mà là mùi hương của chăn ga giặt sạch, mùi thuốc sát trùng trong không khí, và sự yên tĩnh đáng sợ. Cô đang ở một nơi xa lạ, không còn là cái căn phòng hôi hám, nơi những kẻ bắt cóc giữ cô mấy ngày qua. Đôi tay cô lần mò theo thói quen, sờ lên thành giường, rồi tìm kiếm quanh gối, không có điện thoại, không có gì cả, chỉ có một chiếc khăn ấm đặt cạnh tay như thể ai đó vừa chăm sóc cô xong. Cô tỉnh rồi. Giọng nói trầm thấp và đều đặn vang lên từ phía bên phải, khiến cô giật mình quay đầu về hướng đó. Không cần nhìn, cô cũng nhận ra giọng nói ấy lạnh lùng, sắc bén, không giống người có thói quen quan tâm người khác. Là anh. Cô thì thầm, hơi rụt rè, tôi đã nói tên mình chưa? Tống Lệ Hàn bước đến gần, ánh mắt như dao lướt qua từng biểu cảm trên khuôn mặt cô, nhưng cô không hề bối rối, dù mù, ánh mắt cô hướng về anh như thể vẫn nhìn thấy tất cả. Tôi không biết anh là ai, nhưng tôi nhận ra giọng nói, lạnh đến mức làm người ta không quên được lời cô nhẹ, nhưng không yếu, mềm nhưng không hề sợ. Tống Lệ Hàn khựng lại một chút, liếc nhìn hồ sơ y tế bên tay rồi đặt xuống bàn, chậm rãi nói, cô bị chấn thương đầu, xương đùi rạn nhẹ, sẽ cần bó bột và phục hồi dài hạn, và mắt của cô đã mù từ lâu rồi. 10 năm. Cô đáp gọn, không né tránh một tai nạn. Tôi không muốn kể, tôi cũng không hứng thú. Anh lạnh nhạt, ngồi xuống ghế cạnh giường bệnh, vắt chân, cài lại cúc áo tay, cử chỉ vô cùng thành thạo và sang trọng. Nhưng tôi không thích giữ trong nhà những người không rõ danh tính. Tôi có thể đi, ngay khi tự đi được. Cô quay mặt đi, giọng mím lại, tôi không nợ anh điều gì cả. Không. Anh bật cười, âm thanh đầy mỉa mai. Cô bị vứt như một món hàng giữa đêm mưa, được tôi cứu, đưa đi cấp cứu, thanh toán viện phí, cho nằm ở phòng VIP, tất cả không tính là gì sao? Tôi không cần anh làm thế. Cô quay phắt đầu lại, đôi mắt mờ đục ánh lên một nét mạnh mẽ hiếm thấy. Tôi thà bị bỏ lại ngoài đường, còn hơn mắc nợ kẻ ra ơn với thái độ như anh. Câu nói khiến Tống Lệ Hàn nheo mắt, lần đầu tiên có người dám nói với anh kiểu đó, lại là một cô gái mù, trong bộ bệnh phục, gầy gò và yếu ớt, nhưng lưng lại thẳng, cằm ngẩng cao, giọng nói không run, như thể trong cô có một ngọn lửa âm ỉ cháy, dù thân thể đang dần tàn lụi. Anh chậm rãi đứng lên, tiến đến gần cô, đứng ngay cạnh đầu giường, giọng nói thấp và sát tai, cô biết tôi là ai không? Không cần biết. Cô không sợ tôi là tội phạm, là kẻ giết người, là ác quỷ đội lốt người. Tôi sợ sự giả tạo hơn, mà anh thì rõ ràng chẳng thèm che giấu mình là một kẻ khốn. Cô đáp, giọng chát chúa nhưng không hề oán hận, như thể đó là một nhận xét khách quan. Điều đó khiến anh ngạc nhiên đến bật cười thành tiếng. Tiếng cười không vui mà là cười như thể phát hiện ra một trò tiêu khiển thú vị trong một ngày chán ngắt. Tên cô là gì? Anh hỏi. Diệp An. Cô đáp mà không do dự, nhưng không nói họ. Anh ghi lại cái tên ấy trong đầu. Nó giống như một mảnh ký ức vừa bị bật nắp. Anh cảm thấy khó chịu mà không rõ lý do. Ánh mắt anh vẫn dán lên gương mặt cô. Một đường nét rất nhẹ, thanh tú, không son phấn, không sắc sảo, nhưng lại có khí chất riêng biệt. Diệp An, cô nên biết, tôi không phải loại người tốt bụng sẽ nuôi kẻ lạ trong nhà. Tôi cũng không cần anh nuôi. Vậy cô có tiền không? Không. Có thân thích? Không. Có nơi để về? Cũng không. Anh nhếch môi. Vậy sao cô còn kiêu ngạo như thế? Cô im lặng một lúc, rồi khẽ nói, vì tôi không còn gì để mất, nên không cần phải cúi đầu trước ai cả. Lần này, Tống Lệ Hàn thật sự sững người. Người con gái này rất giống với một người từng đứng trước mặt anh năm 18 tuổi, cũng với ánh mắt ấy, giọng nói ấy. Tuy rằng khi ấy đôi mắt cô còn sáng, còn rực rỡ như vì sao nhỏ trên bầu trời, nhưng khí chất thì y hệt. Anh muốn tôi đi thì tôi sẽ đi. Nhưng cho tôi 3 ngày,
khi chân tôi đỡ hơn, tôi sẽ không làm phiền thêm nữa. Cô nói, giọng có phần mềm hơn, không còn gai góc, nhưng vẫn cứng cỏi. 3 ngày. Anh nhắc lại, nhếch môi, đủ để tôi xác minh được cô là ai, và ai đã muốn cô biến mất khỏi thế giới này. Tôi không muốn ai biết tôi còn sống. Cô buông câu đó như một lưỡi dao, anh càng điều tra, tôi càng gặp nguy hiểm. Vậy cô nên mong tôi không tò mò. Anh nói, giọng thấp và lạnh, nhưng lại khiến người khác không thể đoán được là đe dọa hay bảo vệ. Anh quay lưng bước ra khỏi phòng, tiếng giày gõ nhịp trên sàn trắng tinh như từng cú gõ lên cánh cửa số phận đang khép hờ. Trong khi đó, Lâm Diệp An siết chặt chăn, mi mắt cụp xuống che đi một dòng nước đang trào ra từ đôi mắt đã không còn thấy ánh sáng. Cô lẩm bẩm rất khẽ, 10 năm rồi, Tống Lệ Hàn, anh vẫn đáng ghét như vậy, nhưng tại sao em vẫn nhận ra anh chỉ bằng giọng nói? Bên ngoài, Tống Lệ Hàn đứng trong hành lang, tay đút túi, mắt nhìn xa xăm, cái tên Diệp An vang lên trong đầu anh hàng trăm lần. Rõ ràng cô không thể là người đó đã chết, và cái tên ấy cũng không đủ để đánh thức cảm giác đau đớn sâu nhất trong lòng anh, nhưng ánh mắt ấy, cái khí chất ấy, lại khiến trái tim tưởng như đã băng giá của anh khẽ run rẩy. Anh lẩm bẩm một mình, cô ta là ai? Là ma hay người? Còn Lục Ngạn, trợ lý trung thành của anh, đang trên đường gửi hồ sơ của Diệp An đi kiểm tra qua hệ thống nội bộ. Không ngờ rằng, lần điều tra này sẽ mở ra một hố sâu đen tối chôn vùi sự thật suốt 10 năm. Tống Lệ Hàn ngồi một mình trong phòng làm việc tầng 66 của Tống Thị, ánh sáng từ ô cửa kính khổng lồ dọi vào nửa khuôn mặt anh, lạnh lẽo và sắc bén như được gọt giũa từ đá hoa cương. Tay anh cầm tách cà phê đen đã nguội, nhưng từ 30 phút qua anh không hề uống một ngụm nào. Anh không nhìn vào màn hình vi tính trước mặt, mà như đang xuyên qua nó, hướng về một nơi khác, một nơi rất xa, một thời điểm rất cũ. Tống Lệ Hàn không phải là người hoài niệm, càng không phải người tin vào chuyện trùng hợp, nhưng cái tên Diệp An vẫn quanh quẩn như một đoạn nhạc bị mắc kẹt trong đầu anh. Mỗi lần vang lên, đều kéo theo một tầng lớp ký ức bị phủ bụi 10 năm nay. Anh đã cố không nhớ, đã tự dặn mình đừng nhớ. Nhưng vào khoảnh khắc đôi mắt mờ đục của cô gái ấy hướng về anh và nói, tôi không cần anh nuôi, bằng cái giọng bình thản mà lạnh buốt như dao cắt. Anh biết, cơn bão đã bắt đầu. Lệ tổng, kết quả sơ bộ đã có. Lục Ngạn bước vào, đưa một tập hồ sơ da nâu, giọng nói như thường lệ không lẫn cảm xúc, nhưng đôi mắt thì ánh lên một vẻ bất thường. Tống Lệ Hàn không cần hỏi, chỉ đưa tay đón lấy, mở hồ sơ ra. Bên trong là bảng trích lục bệnh viện, dữ liệu ADN, thông tin sơ yếu lý lịch trống trơn, ảnh thẻ mờ nhòe và một kết luận ngắn gọn, không thể xác minh thân phận, dấu vân tay không trùng với bất kỳ hồ sơ quốc gia nào, danh tính giả. Anh nhíu mày, nheo mắt đọc lại lần nữa, rồi nhấc ánh nhìn về phía Lục Ngạn, không tìm ra thật. Chưa, còn hình ảnh, có ảnh cô ta trước đây không? Lục Ngạn gật đầu, lấy điện thoại mở ra một bức ảnh chụp lén Diệp An trong phòng bệnh, không son phấn, không nụ cười, mắt vô hồn, nhưng gương mặt bình tĩnh đến kỳ lạ. Khi anh nhìn bức ảnh đó, một dòng điện như chạy ngược sống lưng, trong tích tắc, hình ảnh cô gái 18 tuổi hiện lên trong tâm trí, mái tóc đen dài buộc cao, cằm hơi nhọn, đôi mắt cười như biết nói, dáng vẻ cao gầy và một nụ cười duy nhất từng làm anh tin rằng trên đời có người sinh ra chỉ để dành cho mình. Không thể nào, anh lẩm bẩm, tên cô ta là Diệp An, họ không biết, đúng không? Cô ta không nói. Vậy tra ngược từ cái tên ấy đi. Vâng, nhưng Diệp An là cái tên quá phổ biến. Ở Trung Quốc có hơn 2.800 người trùng tên trong hệ thống. Không cần 2.800 người. Tôi chỉ cần một người từng sống ở Viện Thiên Ân, đã mất tích năm 18 tuổi. Tên đầy đủ là Lâm Diệp An. Lục Ngạn ngẩng đầu, sững người trong thoáng chốc. Lệ tổng, Lâm Diệp An là vị hôn thê năm xưa của ngài, phải? Tống Lệ Hàn khẽ gật đầu, giọng không biến sắc, nhưng ánh mắt dậy sóng. Cô ấy mất tích vào đúng đêm sinh nhật tôi 10 năm trước, sau tai nạn xe. Gia đình cô ấy chết, thi thể không tìm thấy, nhưng sau đó, một mảnh dây chuyền của tôi lại được tìm thấy trong vách đá ven sông. Và ngài cho rằng người phụ nữ mù kia là cô ấy. Tôi không chắc.
nhưng ánh mắt, khí chất, giọng nói mọi thứ đều rất giống. Thị lực mất 10 năm, sống sót khỏi tai nạn, đổi tên đổi họ là chuyện cực kỳ khó xảy ra, nhưng không phải không thể. Tống Lệ Hàn khẽ thở ra, đặt tập hồ sơ lên bàn, xoay ghế nhìn ra cửa kính, bên ngoài thành phố như một mê cung khổng lồ, có hàng vạn con người trôi nổi trong nó mỗi ngày. Nhưng nếu giữa hàng vạn ấy lại có một người quay lại từ cõi chết, chỉ để chạm vào cuộc đời anh lần nữa, thì đó không phải là ngẫu nhiên, mà là định mệnh, và định mệnh thì không thể trốn tránh. Cùng lúc ấy, trong phòng bệnh, Diệp An lặng lẽ ngồi tựa vào đầu giường, tay cầm cốc nước ấm mà y tá vừa đưa. Từng ngón tay gầy guộc run nhẹ vì tác dụng thuốc, nhưng môi cô vẫn mím chặt, đầu nghiêng sang bên như lắng nghe thứ âm thanh nào đó vô hình ngoài cửa sổ. Tiếng gió, tiếng xe, tiếng mưa thưa thớt, mọi thứ đều trộn lại thành một bản nhạc buồn vô định. Cô không cần mắt để thấy rõ tình cảnh của mình, cũng không cần người nói mới biết rằng Tống Lệ Hàn chắc chắn đang điều tra cô. Mà điều khiến cô lo không phải là anh tìm ra cô là ai, mà là anh biết được chuyện gì đã xảy ra sau cái đêm 10 năm trước ấy. Lệ Hàn, cô gọi cái tên đó rất khẽ, như một hơi thở không kịp tan, anh vẫn còn sống, và vẫn còn đáng sợ như vậy. Cô không biết nên vui hay nên sợ, người mà cô đã từng nghĩ cả đời không thể gặp lại đột nhiên xuất hiện như một lưỡi dao cắm ngược vào ký ức. Cô đã mất rất nhiều để sống sót, đã chôn sâu cái tên ấy, đã đổi tên, đổi cách thở, đổi cả cách tồn tại chỉ để tránh gặp lại anh, vậy mà cuối cùng vẫn rơi vào tay anh một lần nữa, như một sự trêu ngươi của số phận. Nhưng lần này, cô không còn là cô gái yếu đuối năm nào nữa, dù mù, dù yếu, cô vẫn còn thứ duy nhất không ai có thể cướp mất, ý chí. 3 ngày sau, đúng như lời hứa, Diệp An tự mình tập bước trên nạng, chân vẫn còn đau, gương mặt xanh xao, nhưng ánh mắt mờ đục ấy lại tràn đầy kiêu hãnh. Cô mặc chiếc váy đơn giản mà y tá mang đến, xỏ giày và lần tìm ra đến hành lang trước cửa phòng làm việc của tổng tài. Y tá và bảo vệ cản lại, nhưng cô lạnh giọng, tôi muốn gặp anh ấy một lần cuối để nói lời cảm ơn. Vừa đúng lúc ấy, cửa phòng mở ra, Tống Lệ Hàn bước ra, ánh mắt chạm vào bóng dáng cô đứng không vững mà vẫn thẳng lưng. Anh nhìn cô một lúc lâu rồi lạnh lùng hỏi, cô muốn đi? Đúng. Vậy tôi hỏi cô một lần cuối, có thật cô tên là Diệp An? Đúng. Không phải Lâm Diệp An. Tim cô khựng lại nửa nhịp, môi mím chặt, im lặng không trả lời. Tống Lệ Hàn bước xuống, rút điện thoại ra, đưa cho cô nghe một đoạn ghi âm. Một giọng người đàn ông nói rất rõ, không thể xác minh được bất kỳ dữ liệu nào về một người tên Diệp An như cô ta miêu tả. Nhưng, có một bản ghi cũ từ bệnh viện Thiên Ân ghi nhận một cô gái tên Lâm Diệp An, từng có vết sẹo hình giọt nước bên vai trái, mất tích sau tai nạn giao thông năm 18 tuổi. Tống Lệ Hàn cúi người, ghé sát vào tai cô, nói từng chữ, cô là ai Diệp An? Cô quay mặt đi, tay siết chặt cây nạng, ngón tay trắng bệch, cuối cùng chỉ để lại một câu, tôi không phải người cũ của anh. Rồi cô bước đi, từng bước khập khiễng, lưng vẫn thẳng, mắt vẫn vô hồn, nhưng nước mắt lại rơi xuống từng giọt, ướt cả bàn tay đang bám lấy cây gậy như bấu víu cả sinh mệnh. Tống Lệ Hàn đứng yên nhìn theo, trong mắt không rõ là giận dữ, kinh ngạc hay đau đớn, bởi một phần trong anh đã tin rằng cô thật sự là Lâm Diệp An. Nhưng nếu đúng vậy, tại sao cô lại chối bỏ? Và tại sao ánh mắt không thấy ấy lại giống ánh sáng duy nhất từng cứu vớt anh khỏi hố đen cuộc đời? Buổi chiều thành phố chìm trong sắc vàng nhạt, và từng cụm mây lững thững trôi trên nền trời xám xanh mỏng manh, như ký ức 10 năm trước. Lâm Diệp An ngồi im trên chiếc ghế đá công viên phía sau khu điều dưỡng tư nhân mà Tống Lệ Hàn đã sắp xếp cho cô nghỉ tạm. Nơi này rất yên tĩnh, ít người qua lại, và quan trọng nhất, không ai biết cô là ai. Cô tựa lưng vào ghế, ngón tay nhẹ lướt trên từng hoa văn đá đã mòn theo năm tháng. Chiếc nạng dựng bên cạnh, và một con mèo hoang màu xám đang rúc vào chân cô như tìm hơi ấm. Ánh nắng nhẹ phủ lên mái tóc dài buông xõa, ánh mắt mờ đục vẫn hướng về phía trước, như cố nhìn ra thứ gì đó trong vô thức. Mọi thứ tưởng như an yên, nhưng chính cô biết rất rõ bình yên chỉ là một màn chắn mỏng manh trước bão tố. Vì
quá khứ chưa bao giờ chết. Cô gái mù đó, nhìn quen thật đấy. Giọng nói vang lên phía sau, khiến tim Diệp An khẽ thắt lại. Đó là một chất giọng nữ, đanh và hơi sắc, như một lưỡi dao kim loại mài bén. Tiếng giày cao gót gõ nhịp đều đặn trên nền gạch, không cần quay đầu, không cần hỏi, Diệp An cũng biết người vừa xuất hiện là ai. Trình Duyệt Hân. Người phụ nữ mà cô từng nghĩ là bạn thân, từng tin tưởng tuyệt đối, và cũng là người đầu tiên đâm cô một nhát sau lưng vào cái đêm định mệnh 10 năm trước. Ồ, thì ra là thật. Trình Duyệt Hân bước vòng qua ghế đá, dừng lại trước mặt cô, ánh mắt đầy dò xét và thích thú. Tôi cứ tưởng chỉ giống người quen thôi, không ngờ cô còn sống thật. Lâm Diệp An không đáp, môi cô mím lại, tay siết nhẹ vạt váy để giữ bình tĩnh. Không có ai chết cả. Cô nói, giọng trầm và mỏng như lưỡi dao găm, chỉ là một số người đã chôn kẻ khác, sống xuống 10 năm thôi. Trình Duyệt Hân cười lớn, không giấu sự khinh miệt, vẫn sắc miệng như xưa nhỉ. Nhưng mà giờ cô còn gì để kiêu ngạo? Mù loà, thân tàn ma dại, chẳng danh phận, chẳng tiền bạc. Tôi thật tò mò, tại sao số cô vẫn chưa tuyệt đường? Diệp An xoay mặt hướng về nơi phát ra giọng nói. Dù không thấy nhưng khí thế cô không hề suy giảm, vì tôi chưa đòi lại được thứ đáng lẽ thuộc về mình. Nực cười, cô vẫn nghĩ mình có thể quay lại ư? Duyệt Hân khinh bỉ, cô đã chết trong mắt tất cả mọi người rồi, kể cả Tống Lệ Hàn. Anh ấy giờ là tổng tài tối cao của Tống thị, còn cô, một con nhóc mù được bố thí mấy ngày nằm viện, cô nghĩ mình là ai? Diệp An gật đầu khẽ, như thể đã chờ đúng câu đó. Tôi là người mà cô đã muốn giết 10 năm trước, và cũng là người mà nếu Lệ Hàn biết được sự thật, cô sẽ không còn đứng vững ở bất cứ đâu nữa. Câu nói đó khiến nụ cười trên môi Trình Duyệt Hân đông cứng. Cô ta lùi lại một bước, nhưng lập tức trấn tĩnh. Cô tưởng anh ấy còn quan tâm đến cô sao? Anh ấy đâu, còn là Lệ Hàn của 10 năm trước. Giờ anh ấy lạnh lùng, tàn nhẫn và không để ai bước vào tim mình nữa. Còn tôi là cánh tay phải của anh ấy trong Tống thị, là người duy nhất anh tin tưởng. Vì cô giả vờ trung thành, giả vờ biết điều, giả vờ yêu anh ấy bằng lòng dạ một con rắn. Câm miệng, Trình Duyệt Hân gằn lên, ánh mắt tối sầm. Cô không có tư cách nói tôi, cô là gì chứ? Một con nhóc mù sống lay lắt như rêu đá. 10 năm rồi còn dám quay về giành giật sao? Hay cô nghĩ cái danh vị hôn thê năm xưa vẫn còn giá trị? Không phải tôi muốn giành lại, là tôi muốn kết thúc tất cả. Diệp An nói, giọng dịu lại, nhưng đầy nguy hiểm. Tôi trở về không phải để cầu xin tình yêu, mà để lật lại công lý. Trình Duyệt Hân nhìn cô, ánh mắt như muốn xé rách lớp mặt nạ giả vờ, nhưng rồi bật cười. Cô có bằng chứng gì? Cô thậm chí còn không nhìn thấy gì cả. Cô làm sao chứng minh tôi từng bắt tay với cha Lệ Hàn dựng nên tai nạn xe 10 năm trước? Làm sao chứng minh tôi đã thuê người giết cô khi cô tỉnh lại trong bệnh viện ven sông năm ấy? Lần này, Diệp An im lặng, không phải vì không có gì để nói, mà vì cô biết cô ta đã lộ miệng. Cảm ơn, cô nhẹ giọng, giờ thì tôi có bằng chứng rồi. Một giọng nói khác vang lên từ phía sau hàng cây, trầm ổn và sắc bén như búa nện vào tường băng. Thú nhận đầy đủ quá nhỉ, Trình Duyệt Hân. Cả hai người phụ nữ quay đầu, Trình Duyệt Hân tái mét, Diệp An vẫn bình tĩnh như cũ, bởi người vừa xuất hiện là Tống Lệ Hàn. Anh đứng giữa ánh nắng nhạt nhòa, gương mặt lạnh như tượng đá, tay cầm một chiếc máy ghi âm nhỏ, đang nhấp nháy đèn đỏ. Ánh mắt anh xoáy thẳng vào Trình Duyệt Hân như nhìn một con rắn độc mà anh từng lầm tưởng là đồng đội. Tôi đã nghi ngờ từ lâu, nhưng không nghĩ cô lại ngu ngốc đến mức tự miệng nói ra. Lệ Hàn, anh. Duyệt Hân lắp bắp, môi run run, không phải như vậy, tôi chỉ tức giận, tôi không cố ý. Cô đã theo dõi cô ấy, thuê người giết cô ấy lần nữa, và cô còn cấu kết với cha tôi 10 năm trước để dàn dựng tai nạn, hại chết gia đình cô ấy. Không phải tôi, là ông Tống, là ông ấy ép tôi. Nhưng người ra tay là cô. Anh bước đến gần, từng bước một như đang dồn con mồi vào góc tường. Tôi đã tha cho cô rất nhiều lần, vì nghĩ cô trung thành, vì nghĩ cô là bạn của người tôi yêu.
nhưng giờ tôi chỉ thấy ghê tởm. Một cú tát vang lên, Trình Duyệt Hân quỳ sụp xuống, khuôn mặt méo mó vì sợ hãi, ánh mắt thất thần khi nhìn thấy ánh mắt Lệ Hàn lúc này. Đó không phải ánh mắt của một người đàn ông từng thương tiếc ai, mà là ánh mắt của kẻ chuẩn bị kết liễu một kẻ phản bội. Tôi sẽ giao cô cho pháp luật, và kể từ giờ, đừng bao giờ xuất hiện trước mặt tôi thêm lần nào nữa. Trình Duyệt Hân bị kéo đi, la hét không ngừng, nhưng chẳng ai buồn nghe. Tống Lệ Hàn quay lại, ánh mắt chạm vào Diệp An, anh bước đến, ngồi xuống bên cạnh, lần đầu tiên thật chậm rãi và nhẹ nhàng. Em là Lâm Diệp An, đúng không? Cô im lặng một lúc rồi gật đầu. Vì sao lại giấu anh? Vì em sợ anh sẽ hận em, hoặc đau lòng. Anh đã đau từ lúc em biến mất rồi. Họ ngồi im như thế rất lâu. Ánh nắng vẫn nhẹ nhàng phủ xuống vai họ, nhưng giữa hai người đã không còn là bóng tối nữa, mà là một sự thật đã được vạch trần, một kẻ thù đã bị lôi ra ánh sáng, và một tia sáng mới vừa được nhen lên trong tim họ. Đêm buông xuống thành phố như tấm rèm nhung dày phủ lên những ồn ào ban ngày, cả bầu trời đen kịt không sao, gió thổi từng cơn se lạnh len vào cửa sổ những tòa nhà cao tầng, tại biệt thự phía tây nội thành, nơi được mệnh danh là lãnh địa riêng của Tống Lệ Hàn, không khí dường như đặc quánh hơn mọi ngày, từng bước chân, từng cái mở cửa đều vang lên rõ ràng trong sự tĩnh mịch xa hoa. Lâm Diệp An đứng trước cánh cửa gỗ gụ dày nặng, tay cô còn cầm cây nạng, chân vẫn chưa hoàn toàn bình phục, nhưng ánh mắt cô, dù mờ đục, vẫn ánh lên vẻ kiên định. Phía sau, người hầu gái cúi đầu nhắc khẽ, tổng tài căn dặn cô sẽ ở tại phòng chính tối nay, vì các phòng khác đang sửa đường ống nước. Cô có cần tôi chuẩn bị thêm giường phụ không ạ? Không cần, giọng Diệp An nhẹ, nhưng đủ để khiến người kia chột dạ mà không dám hỏi thêm. Cô đẩy cửa bước vào, không gian bên trong rộng đến choáng ngợp, tường màu xám cho nhạt, đèn trần ấm áp như ánh nến, mọi thứ đều sạch sẽ, tinh tế, nhưng lại thiếu đi hơi thở con người. Nó giống như chính chủ nhân của nó, hoàn hảo, nhưng lạnh lẽo. Bên trong phòng, Tống Lệ Hàn đang đứng cạnh giá sách, áo sơ mi trắng sắn tay, tay áo xộc xệch vì vừa tháo cà vạt, ngón tay cầm một ly vang đỏ. Ánh mắt anh hạ xuống khi nghe tiếng cửa mở, rồi dừng lại khi thấy cô đứng đó, đơn giản, gọn gàng trong chiếc váy ngủ sa tanh kín đáo mà quản gia đã chuẩn bị, mái tóc dài được búi nhẹ sau gáy, làn da trắng xanh, càng khiến ánh đèn dịu mờ thêm phần u uẩn. Tôi không nghĩ em sẽ tới, anh nói, giọng trầm lặng, nhưng mang theo một tia nghẹn nghẹn khó diễn tả. Anh bảo các phòng khác đều không dùng được, cô nói, tiến vào một cách chậm rãi, nhưng không do dự, tôi không có lựa chọn. Anh đặt ly rượu lên bàn, kéo ghế ngồi xuống, mắt nhìn cô từ trên xuống dưới một lần như muốn xác nhận rằng cô thật sự đang hiện hữu nơi đây, không phải là ảo ảnh từ ký ức, không phải một giấc mơ vỡ. 10 năm trước, em từng nằm trên giường này, anh nói rất khẽ, mắt vẫn không rời khỏi cô. Khi chúng ta trốn khỏi tiệc đính hôn và chạy về đây, em đã nói, nếu có một nơi để chết đi trong yên bình, em muốn đó là căn phòng này. Cô lặng người, từng ký ức như những mảnh kính vỡ dội về từ đáy trí nhớ. Lúc đó tôi vẫn còn đôi mắt, cô nói, giọng thoảng như gió, và vẫn tin rằng anh sẽ mãi mãi ở bên tôi. Anh bước đến gần cô, không vồn vã, nhưng cũng không do dự, đưa tay chạm nhẹ vào vai cô, vai gầy và lạnh như sương khuya. Anh đã tìm em điên cuồng suốt 2 năm sau tai nạn, rồi dừng lại vì nghĩ rằng, có lẽ, em không muốn anh tìm. Là tôi không dám, cô ngẩng mặt lên, đôi mắt mù lòa hướng về phía anh như một lưỡi dao găm. Không dám để anh biết sự thật, không dám để anh căm hận gia đình mình, vì đã gián tiếp giết chết cả gia tộc tôi. Tôi không muốn anh mất tất cả, như tôi đã mất. Một sự im lặng kéo dài, chỉ còn tiếng gió ngoài cửa sổ và tiếng tim đập nặng nề vang lên trong lồng ngực cả hai. Anh nắm tay cô, kéo nhẹ, ngồi xuống đi, chân em vẫn còn đau. Cô gật đầu, để anh dìu đến mép giường, nơi trải ga trắng tinh, chăn gấp gọn gàng. Cô ngồi xuống, hai tay chống ra sau đỡ lấy thân mình. Cảm giác mềm mại khiến sống lưng cô run lên một nhịp, là mùi hương của nơi từng thuộc về họ, giờ lại tái hiện sống động đến nghẹt thở. Em ngủ bên phải như cũ,
hay muốn đổi? Cô thoáng ngỡ ngàng rồi lắc đầu, vẫn bên phải, tôi chưa quên. Anh khẽ cười, một nụ cười không vui nhưng đầy dịu dàng hiếm hoi, như thể chính anh cũng ngạc nhiên vì ký ức không mất đi. Anh vào phòng tắm, trở ra với mái tóc ẩm nhẹ, áo sơ mi đã thay bằng áo thun đen mỏng bó sát cơ thể, thân hình rắn rỏi và uy quyền, khiến không gian dường như hẹp lại. Anh bước lại, nằm xuống nửa giường còn lại, giữa họ chỉ là một khoảng trống im lặng và một lớp chăn mỏng. Em có sợ không? Sợ gì? Sợ nằm chung giường với kẻ từng khiến em rơi vào hố sâu. Cô quay mặt về phía anh, mắt không nhìn nhưng môi thì mím lại thật khẽ. Tôi từng sợ, nhưng giờ thì không. Vì tôi đã ở đáy sâu rồi, không còn gì để rơi nữa. Anh khẽ nhích người lại gần, tay anh tìm tay cô dưới lớp chăn, chạm vào mu bàn tay đang run nhẹ như xương. Anh xin lỗi, vì đã để em biến mất, vì không bảo vệ được em. Tôi không trách anh, cô nói nhỏ, ngón tay khẽ chạm vào cổ tay anh như một sự tha thứ không lời. Chỉ là, tôi ước gì, anh chưa từng cứu tôi hôm đó. Vì sao? Vì tôi biết, tôi sẽ không thể thoát được nữa. Một khi gặp lại anh, tôi lại không cách nào ghét anh như tôi từng tự nhủ. Khoảnh khắc đó, mọi khoảng cách, mọi quá khứ, mọi hận thù, đều tan vào sự tĩnh mịch ngột ngạt giữa hai người. Anh nghiêng người, vòng tay qua ôm lấy cô vào lòng, không hôn, không cuồng nhiệt, chỉ là ôm, siết chặt như sợ cô lại tan biến. Đầu anh vùi vào vai cô, nói trong hơi thở mệt mỏi, anh đã tìm em khắp nơi, nhưng em lại ở ngay trước mặt mà anh không nhận ra, anh đáng chết thật. Cô rơi nước mắt, những giọt nước không màu, không ánh sáng, nhưng có vị đắng của 10 năm câm lặng. Em chưa bao giờ ngừng nhớ anh, dù em không còn thấy được anh. Họ ngủ trong vòng tay nhau, lần đầu tiên sau 10 năm xa cách, cũng là lần đầu tiên mà cả hai cảm thấy giấc ngủ không còn là sự trốn chạy. Sáng hôm sau, mặt trời lên cao, ánh nắng xuyên qua rèm mỏng rọi lên khuôn mặt thanh tú của Diệp An. Cô chớp mắt, vẫn là bóng tối vĩnh viễn trước mặt, nhưng vòng tay đang quấn lấy eo, cô phía sau lại nóng hổi và thật đến nghẹt thở, giọng nói lười biếng, nhưng trầm ấm vang lên bên tai cô. Chào buổi sáng, Lâm Diệp An. Cô xoay người lại, ngập ngừng hỏi, anh không giận em sao? Anh khẽ cười, giận rất giận, nhưng giận không bằng nhớ. Cô chôn mặt vào ngực anh, nở nụ cười đầu tiên sau 10 năm. Bên ngoài khung cửa, chim hót ríu rít như thể mùa xuân vừa quay về sau một mùa đông kéo dài cả thập kỷ. Buổi sáng tại biệt thự, họ Tống không giống bất cứ buổi sáng nào khác. Ánh nắng xuyên qua tán cây bên ngoài cửa sổ, hắt lên bức tường màu cho nhạt những vệt vàng cam dịu dàng như nét cọ của một họa sĩ già. Căn phòng rộng lớn im lặng, chỉ có tiếng máy pha cà phê vang nhẹ nhẹ từ dưới bếp và mùi thơm của bánh mì nướng phảng phất trong không khí. Tống Lệ Hàn ngồi bên bàn ăn, tay cầm một tách espresso đen đặc, mắt anh vẫn dán vào màn hình tablet đặt trước mặt, nhưng rõ ràng tâm trí không thật sự chú ý đến báo cáo doanh thu đang hiện ra. Từ sau đêm đó, anh không còn ngủ một mình, và sáng nay, lần đầu tiên sau 10 năm, thức dậy trong vòng tay anh là người mà anh từng tin đã mất mãi mãi. Anh đang nghĩ gì vậy? Giọng nói quen thuộc vang lên từ phía sau, nhẹ như gió sớm. Anh quay đầu lại, thấy Diệp An đang từ cầu thang bước xuống, tay cô vẫn chống nhẹ vào lan can, nhưng dáng đi đã đỡ khập khiễng hơn trước. Cô mặc chiếc áo sơ mi trắng của anh, hơi rộng, phủ ngang đùi, tóc buộc hờ, chân trần, ánh sáng phản chiếu lên gò má trắng mịn và đôi mắt mù mờ ấy, dù không thấy gì, vẫn khiến trái tim anh lặng đi một nhịp. Anh đang nghĩ, anh đứng dậy, tiến đến gần, em có biết hôm nay là ngày gì không? Cô nghiêng đầu, cười nhẹ, không. Anh hỏi người mù thì không công bằng chút nào. Anh bật cười, cúi đầu ghé vào tai cô thì thầm, ngày này 10 năm trước, em biến mất, và hôm nay, em trở lại. Cô thoáng khựng lại, nhưng rồi bình tĩnh đáp, anh có chắc em là người cũ không? Lỡ như em chỉ là một cô gái giống giọng, giống tính, giống ánh mắt, nhưng không phải là cô ấy. Tống Lệ Hàn lặng người trong vài giây, rồi anh dịu giọng, dắt tay cô đến sofa, ấn cô ngồi xuống rồi nói, tối qua, khi em ngủ say, anh đã thấy một điều, gì vậy? Anh không trả lời ngay, thay vào đó,
Anh nhẹ nhàng vén tóc cô sang một bên, rồi bắt đầu cởi hai nút áo đầu của chiếc sơ mi trắng cô đang mặc. Cô giật mình khẽ đẩy anh ra theo phản xạ. Anh làm gì vậy? Yên nào, đừng nghĩ linh tinh. Anh giữ chặt lấy vai cô, rồi xoay cô nghiêng người, ngón tay nhẹ kéo lớp áo trượt xuống bờ vai trái. Và rồi, dưới làn da trắng sứ ấy, hiện ra một vết sẹo nhỏ hình giọt nước, lặng lẽ nằm nơi xương vai trái, như một ký hiệu chỉ dành riêng cho một người đã từng chạm vào nó cả ngàn lần. Tống Lệ Hàn nhìn chằm chằm vào vết sẹo đó, lồng ngực anh như bị thứ gì đó ép nghẹt. Anh nhớ nó, vết sẹo này, khi 18 tuổi em từng té từ cầu thang ký túc xá, khóc lên và bắt anh hứa phải ở bên em suốt đời nếu em để lại sẹo. Giọng anh trầm và run. Diệp An khẽ khàng kéo áo lại, không nói gì. Không cần ADN, không cần bất cứ hồ sơ nào. Anh ngồi xuống đối diện cô, tay run nhẹ, nhưng ánh mắt thì kiên định. Em chính là Lâm Diệp An. Không ai có thể giống em đến từng ký ức. Một sự im lặng kéo dài. Diệp An mím môi, những giọt nước mắt không mời mà đến, rơi xuống má cô trong vô thức. Em đã cố che giấu, nhưng đúng là em. Là Diệp An mà anh từng yêu. Là con bé ngốc đã nghĩ rằng biến mất khỏi cuộc đời anh sẽ giúp anh an toàn. Anh ôm chặt cô vào lòng, mạnh đến mức như muốn nghiền nát cả những tháng năm xa cách. Giọng anh trầm hẳn đi. Tại sao em không đến tìm anh? Tại sao lại để một mình chịu đựng 10 năm như vậy? Vì em không còn gì cả, Lệ Hàn. Em mù, em nghèo, em mang quá khứ của một gia tộc đã chết. Em không muốn kéo anh xuống cùng vực với em. Em là ánh sáng cuối cùng của đời anh, Diệp An. Không có em, anh đã chết từ 10 năm trước. Câu nói ấy khiến cô òa khóc, khóc như một đứa trẻ bị bỏ rơi cuối cùng cũng tìm được đường về nhà. Những nỗi đau, những oan ức, những lần suýt chết, những đêm trốn chạy đều vỡ òa trong vòng tay của người mà cô tưởng đã không còn yêu mình nữa. Sau khi bình tĩnh lại, Diệp An lau nước mắt, giọng cô chậm rãi và chắc nịch. Em muốn vạch trần tất cả. Em muốn biết ai là người đứng sau biến cố năm đó, không chỉ Duyệt Hân, mà cả người đã giật dây, đã giết cha mẹ em, đã ép em đến đường cùng. Tống Lệ Hàn nhìn cô thật lâu, rồi gật đầu được. Từ hôm nay, anh và em sẽ cùng làm sáng tỏ tất cả, kể cả khi người đó là cha anh. Chiều hôm ấy, anh dẫn cô đến căn phòng mật bên dưới tầng hầm, nơi cất giữ toàn bộ hồ sơ, tài liệu nội bộ Tống thị từ hơn 20 năm trước. Và ở đó, họ tìm thấy một bản sao hợp đồng, có chữ ký của Tống Minh Huy, cha ruột Tống Lệ Hàn, và người đại diện của một tập đoàn bất động sản, từng là đối thủ trực tiếp của nhà họ Lâm. Ngày ký, đúng một tuần trước tai nạn thảm khốc của gia đình Diệp An. Tống Lệ Hàn nhìn chằm vào dấu mộc đỏ loè loẹt trên giấy, nắm tay siết chặt đến rớm máu. Diệp An ngẩng đầu, mắt cô tuy không thấy gì, nhưng giọng nói như lưỡi dao cắm sâu vào quá khứ. Em không chỉ là Diệp An. Em là người sẽ đưa mọi kẻ giết hại gia đình mình ra trước ánh sáng, kể cả khi đó là cha chồng tương lai của em. Không khí trong căn phòng mật dưới tầng hầm như bị nén chặt bởi hàng trăm tấm tài liệu trải dài theo năm tháng, bụi phủ dày trên các hộp hồ sơ, và tiếng tim đập của Tống Lệ Hàn là thứ âm thanh duy nhất vang lên trong sự im lặng như hầm mộ. Tờ hợp đồng màu ngà đã ố vàng, viên mép cháy xém nhẹ như từng trải qua một vụ hỏa hoạn. Ánh đèn vàng nhạt hắt xuống, khiến từng dòng chữ như đang rỉ máu. Lâm Diệp An ngồi lặng trên ghế, đầu hơi cúi nhưng vai thẳng, mái tóc dài rũ xuống che đi phần lớn khuôn mặt. Tay cô run nhẹ khi Tống Lệ Hàn đặt tập hồ sơ vào tay cô. Em hãy sờ đi, từng trang, anh sẽ đọc cho em nghe. Cô gật đầu, những đầu ngón tay mảnh khảnh lướt nhẹ qua từng đường chữ nổi in dập của hợp đồng. Thỏa thuận mua lại cổ phần chiến lược giữa Tống Thị và tập đoàn quốc tế Kim Minh. Ngày ký 4 tháng 9 năm XXX. Bên A, Tống Minh Huy, Chủ tịch tập đoàn Tống Thị. Bên B, Đinh Thế Vĩ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Kim Minh. Mục tiêu, mua lại 51% cổ phần công ty Lâm Gia Construction, thông qua chuỗi trung gian, tiến hành sáp nhập và định giá lại tài sản, tiến tới thôn tính toàn phần,
Tống Lệ Hàn đọc từng chữ, từng dòng, như muốn ép trí não mình phải nuốt lấy từng mảnh sự thật cay độc. Nhưng chính giọng anh cũng dần trở nên trầm khản, gân cổ tay nổi lên căng cứng. Đây là bước đầu tiên, và cũng là mồi châm cho tai nạn xảy ra. Diệp An không nói gì. Cô không khóc, cô cũng không rút tay về. 10 năm, cô đã đủ thời gian để chuẩn bị cho khoảnh khắc này. Nhưng điều cô không ngờ là Tống Minh Huy đã ký hợp đồng 6 ngày trước tai nạn, nhưng một điều khoản bảo mật được bổ sung sau đó, chính xác là một ngày sau vụ việc, với dấu mộc xác nhận toàn bộ hồ sơ và lịch sử giao dịch sẽ bị tiêu hủy, chỉ giữ bản sao tại văn phòng luật độc lập thuộc quyền sở hữu của bên A. Có nghĩa là, ông ấy đã dự liệu trước vụ tai nạn, hoặc ít nhất là sự biến mất của nhà em. Tống Lệ Hàn nắm chặt tay cô, không phải để an ủi, mà là để không cho cơn phẫn nộ làm anh mất kiểm soát. Anh không ngờ, chính cha mình lại trực tiếp tham gia. Diệp An khẽ gật đầu, rồi quay mặt về phía anh, đôi mắt vô hồn nhưng giọng nói vô cùng tỉnh táo. Lệ Hàn, em cần biết anh sẽ đứng về phía ai. Anh không ngập ngừng, không do dự, không tránh né. Anh đáp, về phía em. Cho dù phải đối đầu với chính cha ruột mình. Anh đã mất em một lần vì ông ấy. Anh không định mất thêm lần thứ hai. Ngay tối hôm đó, Lệ Hàn lái xe đến biệt thự nhà họ Tống cũ, nơi cha anh vẫn sống ẩn dật sau khi rút khỏi vị trí chủ tịch tập đoàn 3 năm trước. Ngôi nhà vẫn nguy nga, lộng lẫy nhưng lạnh lẽo, không bóng người giúp việc. Chỉ có một người đàn ông trung niên với mái tóc muối tiêu đang ngồi trong phòng, trà ngắm bonsai, như chẳng hề có chuyện gì xảy ra suốt bao nhiêu năm qua. Cha, ông Tống ngẩng đầu, ánh mắt dừng lại ở con trai, không giận dữ, không ngạc nhiên, chỉ là thờ ơ, con đến rồi à? Cha có từng cảm thấy tội lỗi không? Tội lỗi về việc gì? Về việc hủy diệt cả gia tộc của người đã từng gọi cha là chú. Về việc khiến người con gái con yêu phải sống 10 năm trong địa ngục. Về việc biến con thành kẻ thừa kế của một đế chế được xây bằng máu. Ông Tống không đáp ngay. Ông chỉ chậm rãi nhấp ngụm trà, sau đó đặt chén xuống bàn. Con đã tìm ra đến vậy rồi sao? Con tìm đủ để biết cha là người ký thỏa thuận. Đủ để biết sau đó cha gửi một khoản tiền khổng lồ cho một công ty vận chuyển mà hóa đơn mất tích trùng với thời điểm vụ tai nạn. Và đủ để xác nhận chính cha là người đã giúp Trình Duyệt Hân trở thành người quản lý nội bộ Tống thị để kiểm soát con. Tất cả là để bảo vệ gia tộc này, Lệ Hàn. Bằng cách giết người. Bằng cách loại bỏ những kẻ cản đường. Lâm thị từ chối sáp nhập. Nếu cha không làm, Kim Minh sẽ nuốt trọn Tống thị đầu tiên. Đó là chiến tranh kinh tế, không phải tội ác. Cha chỉ đi trước một bước. Không, Lệ Hàn lắc đầu, ánh mắt đỏ ngầu như sắp vỡ tung. Cha giết họ. Cha giết người con yêu. Và rồi, cha nuôi một con rắn bên cạnh con suốt 10 năm. Là con chọn quá mềm lòng. Nếu con đủ tàn nhẫn, con đã thay cha từ lâu rồi. Tống Lệ Hàn cười lạnh, đứng dậy, cha đúng, con đã quá mềm. Nhưng từ hôm nay, con sẽ dùng chính những gì cha dạy để kết thúc mọi tội lỗi của cha. Tối đó, Lâm Diệp An nhận được một bản ghi âm, trong đó là giọng của Tống Minh Huy. Nếu Lâm gia còn sống, Tống gia đã không tồn tại hôm nay. Con trai tôi sẽ hiểu điều đó, sớm hay muộn. Cô không nói gì, chỉ lặng lẽ lưu lại đoạn ghi âm vào máy. Đêm ấy, cô nằm trong phòng, không có Tống Lệ Hàn bên cạnh. Nhưng cô hiểu, anh đang chiến đấu với chính gốc rễ của mình. Và cô, không còn đơn độc nữa. Cuộc chiến đã bắt đầu, không phải để trả thù, mà để thanh tẩy một quá khứ đã nhuốm máu. Và bản hợp đồng máu kia, chính là thứ mở ra chương cuối cùng cho cả hai người. Đêm đổ mưa, từng giọt nặng trĩu đập lên cửa kính biệt thự như nhấn nhá, từng hồi chuông báo hiệu cho sự mở màn của một sự thật sắp bị lật tung. Trong căn phòng được canh phòng nghiêm ngặt ở tầng 3, Lâm Diệp An ngồi bên bàn gỗ lim, tay đặt trên chiếc máy ghi âm mà Tống Lệ Hàn đã đưa cho cô. Cô, dù không còn nhìn thấy, nhưng lòng lại sáng rực như đang được chiếu rọi bởi hàng trăm ánh đèn pha. 10 năm trốn chạy,
chịu đựng, nuốt máu vào lòng, là để chờ khoảnh khắc này. Sau bản hợp đồng máu, Lệ Hàn quyết định điều tra sâu hơn vào các giao dịch ngầm xoay quanh vụ thâu tóm Lâm Thị, trong đó có một cái tên lạ nổi bật lên, tổ chức HIDRA, một tổ chức tài chính ngầm chuyên đứng sau các thương vụ thủ tiêu đối thủ bằng hình thức tai nạn kinh tế. Mọi tài liệu dẫn đến một cái tên, Lâm Hạo Thiên, người anh trai cùng cha khác mẹ của Diệp An, người được cho là đã chết cùng cha mẹ cô trong vụ tai nạn 10 năm trước. Nhưng hắn vẫn còn sống. Và không những sống, hắn còn chính là kẻ chủ mưu đứng sau vụ sát hại cả gia đình cô. Chính vì một sự thật kinh hoàng, Lâm Diệp An không phải con gái ruột của Lâm gia. Hồ sơ đây. Tống Lệ Hàn đặt một tập tài liệu dày lên bàn, mắt anh ngầu đỏ, nhưng không vì giận mà vì sự căm phẫn. Anh đã lấy được từ phòng lưu trữ bệnh viện Bạch Thạch, nơi em sinh ra. Diệp An đưa tay chạm vào bìa hồ sơ. Nói đi, em đã chuẩn bị sẵn. Anh mở tập hồ sơ, đọc từng dòng, tên, Trần Nguyệt An. Ngày sinh, 44XXX. Mẹ ruột, Trần Hồng Nhã. Bỏ lại tại bệnh viện lúc 3 ngày tuổi. Nhận nuôi bởi Lâm Nhã Linh, vợ chủ tịch tập đoàn Lâm Gia Construction. Căn phòng lặng như tờ. Em là con nuôi. Phải. Anh siết nhẹ tay cô. Người mẹ sinh học của em là một bệnh nhân tâm thần, mất tích sau khi sinh. Lâm phu nhân đã đến bệnh viện và nhận nuôi em, không để bất kỳ ai biết sự thật, kể cả em. Diệp An run rẩy, toàn thân như sụp xuống, nhưng rồi cô hít một hơi thật sâu, thốt lên bằng giọng sắc lạnh, vậy thì máu đã đổ 10 năm trước, không phải vì tiền, mà là vì quyền thừa kế. Chính xác, Lâm Hạo Thiên phát hiện em không phải con ruột, sợ cha giao lại quyền thừa kế cho em vì năng lực, nên đã âm thầm cấu kết với HIDRA, tạo tai nạn giả, giết cha mẹ, và định thủ tiêu cả em. Và ông ta thành công. Không hoàn toàn. Tống Lệ Hàn đứng dậy, lấy ra một bức ảnh cũ, trong đó là hình một bé gái sơ sinh đang ngủ trong lồng kính, kèm theo là mẫu giám định DNA. Anh đặt xuống trước mặt cô. Anh đã âm thầm làm xét nghiệm bằng mẫu tóc em và hồ sơ của người mẹ sinh học còn sót lại tại viện. Và em không phải con của Trần Hồng Nhã. Cái gì? Cô ấy chỉ là người mang thai hộ. Anh nói, giọng run rẩy. Mẹ ruột của em là người mà cả giới tài chính Hồng Kông từng gọi là quái vật tài chính, Lãnh Kỳ Lam. Diệp An như bị rút toàn bộ hơi thở. Cái tên ấy, cô từng nghe trong một lần vô tình nghe cha mẹ nuôi nói chuyện khi còn nhỏ. Một người đàn bà đã biến mất khỏi bản đồ tài chính hơn 20 năm sau khi bị ép bán toàn bộ cổ phần cho các tập đoàn đối địch. Anh tìm ra điều này bằng cách nào? Từ ký hiệu hình giọt nước trên vai em, Tống Lệ Hàn nói. Nó là ký hiệu riêng của dòng máu nhà họ Lãnh. Một biểu tượng được khắc vào da trẻ sơ sinh dòng chính từ thời ông cố của Lãnh gia để bảo vệ huyết thống. Vậy có nghĩa là em Lâm Diệp An không chỉ là con nuôi của Lâm Thị mà còn là người thừa kế cuối cùng của Lãnh gia. Và lý do em bị săn đuổi 10 năm trước không chỉ là quyền thừa kế một công ty mà là cả đế chế tài chính ngầm từng khiến nửa châu Á khiếp sợ. Trong đầu Diệp An, giờ đây là một ma trận chằng chịt. Lâm Hạo Thiên đã cố giết cô không chỉ vì cô là con nuôi, mà vì nếu danh phận thật của cô bị vạch trần, hắn sẽ không bao giờ có được quyền lực tuyệt đối. Tống Minh Huy và HIDRA hợp tác với hắn, dàn dựng tai nạn, diệt cả nhà Lâm, nhưng lại không ngờ con cờ bị xem là mù và chết năm đó, đã trở lại. Em biết rồi. Cô đứng dậy, giọng nói vang lên như lưỡi dao chạm vào đá. Nếu muốn máu, tôi sẽ cho máu. Nhưng là máu của kẻ giết người, không phải máu của những người vô tội. Tống Lệ Hàn bước đến, ôm chặt cô từ phía sau. Chúng ta sẽ đối đầu với HIDRA, với Lâm Hạo Thiên, với cả cha anh. Và lần này, anh sẽ không để em một mình. Đêm ấy, Lâm Diệp An bật máy ghi âm, tua lại đoạn giọng nói của Hạo Thiên khi xưa, đoạn cô đã bí mật lưu giữ trong trí nhớ. Con nhỏ đó, nếu không mù, không chết, thì cũng không được sống sót với cái huyết thống dơ bẩn ấy. Lãnh gia không thể quay về, không thể. Cô nhếch môi. Chờ đi, Hạo Thiên,
Lãnh gia không cần quay về, vì từ giờ, chỉ cần tôi là đủ. Khi màn đêm buông xuống, thành phố lên đèn như những vì sao nhân tạo rực rỡ, nhưng lạnh lẽo. Trong một phòng họp ngầm nằm sâu dưới tầng hầm của khách sạn cao cấp Sky Veritas, nơi Tống Lệ Hàn sở hữu toàn bộ cổ phần, cánh cửa chống đạn đóng lại phía sau lưng, cách âm tuyệt đối. Căn phòng chỉ có 3 người, Lệ Hàn, Diệp An và một người đàn ông cao lớn với cặp kính viền kim loại, mái tóc bạc xớm và ánh mắt sắc như chim ưng. Hắn tên là Tô Lạc Trì, một hacker từng làm việc cho HIDRE, nhưng nay đã bị Tống Lệ Hàn thu phục bằng một món nợ máu không thể chối từ. Diệp An ngồi thẳng lưng trên ghế da, tay chống vào mặt bàn kính, nơi đặt các bản đồ số hóa và hồ sơ mật. Gương mặt cô bình tĩnh đến kỳ lạ, đôi mắt mù không nhìn thấy, nhưng giọng nói thì lạnh lẽo đến gai người. Tôi không cần các người giết ai, không cần tạo thêm xác, nhưng tôi muốn họ phải quỳ xuống, từng người một. Tô Lạc Trì liếc sang Lệ Hàn. Cô ta có chắc là không muốn bắt đầu lại từ đầu bằng máu không? Lệ Hàn cười nhạt. Cô ấy không cần máu. Cô ấy cần sự sụp đổ. Kế hoạch mang mật danh bão huyết chính thức được vạch ra. Mục tiêu đầu tiên, Lâm Hạo Thiên, kẻ đang điều hành công ty đầu tư mạo hiểm Meng Viên, nơi rửa tiền và tiếp nhận vốn từ HIDRE, để thâu tóm những tập đoàn đối thủ. Hắn tưởng mình đang ở đỉnh cao, không ngờ đã bị gắn chip theo dõi và phần mềm đánh cắp dữ liệu từ một chiếc USB vô hại mà hắn đã cắm vào laptop trong một cuộc họp ký hợp đồng giả. Một tuần nữa, tôi sẽ tung toàn bộ tài liệu về việc hắn dùng chứng từ giả để rút 200 triệu USD đầu tư ảo vào blockchain ma, Lạc Trì nói, mắt không rời màn hình. Tôi cũng đang dựng một video deepfake, hắn đang hối lộ người của Ủy ban chứng khoán. Rất tốt, Diệp An nói, tôi muốn đến lúc mọi thứ bung ra, hắn không còn chỗ để trốn, và phải nếm cảm giác mất tất cả như tôi từng. Đòn thứ hai, HIDRE, một tổ chức mà ngay cả FBI cũng chỉ biết dưới dạng bóng mờ. Nhưng Diệp An có thứ HIDRE không thể ngờ, thẻ nhận dạng máu của lãnh gia, thứ từng giúp họ ra vào hệ thống ngân hàng đen toàn cầu. Với nó, cô mở lại tài khoản mẹ ruột từng sở hữu, nơi chứa hàng trăm triệu USD đang bị đóng băng. Chúng ta sẽ dùng tiền của chính Lãnh Kỳ Lam để mua lại các cổ phần ẩn danh HIDRE đã mua tại Tống Thị và các chi nhánh Lâm Thị. Khi HIDRE phát hiện mọi hợp đồng đã hoàn tất, bọn họ sẽ bị đá khỏi vòng tài chính châu Á. Lệ Hàn nói, mắt anh sáng lên vì cơn giận chính nghĩa đang dâng trào. Và tôi, Diệp An thì thầm, sẽ đích thân công bố thân phận thật, nhưng chưa phải bây giờ. Chiều hôm sau, tại một bữa tiệc tài chính thường niên ở khách sạn Crystal Crown, nơi hội tụ giới tài phiệt hàng đầu, Tống Lệ Hàn xuất hiện cùng một nữ nhân lạ mặt, che kín gương mặt bằng mạng gen mỏng, bước đi chậm rãi, tay chống nạng, mỗi bước đều như rạch lên sự kiêu hãnh của đám đông. Người đi cùng tổng tài Tống là ai vậy? Nghe nói là người phụ nữ mù được anh ta cứu từ đám cháy năm ngoái. Trông khí chất cao sang, không giống người bình thường. Diệp An ngồi xuống ghế danh dự bên cạnh Lệ Hàn. Cô không cần nhìn cũng biết, cách họ thì thầm, ánh mắt dò xét, nụ cười giả dối, tất cả đều quen thuộc như cơn ác mộng cũ. Nhưng hôm nay, cô không còn là kẻ để họ thương hại nữa. Một tuần sau, truyền thông bùng nổ. Meng Viên Capital bị tố cáo lừa đảo 200 triệu USD, giám đốc Lâm Hạo Thiên mất tích. Một hacker ẩn danh tung tài liệu chấn động về HIDRE, toàn bộ mạng lưới rửa tiền bị đóng băng tại 5 quốc gia. Xuất hiện cổ đông lớn nắm 31% Tống Thị, danh tính chưa tiết lộ, nhưng có quan hệ mật thiết với lãnh gia đã mất. Tống Minh Huy, trong căn biệt thự lạnh lẽo, ném vỡ điện thoại khi nhìn thấy dòng tin cuối. Ông ta không cần kiểm tra cũng biết đó chính là cô gái mù năm xưa mà ông tưởng đã chết. Diệp An, ông nghiến răng, mày thật sự muốn chơi đến cùng. Đêm ấy, trong căn phòng tối, Diệp An đứng trước gương. Cô vuốt nhẹ lên vai trái, nơi có vết sẹo hình giọt nước, và thì thầm, đây là máu mẹ tôi. Là máu tôi. Từng giọt, sẽ đòi lại từng món nợ. Phía sau, Tống Lệ Hàn bước đến,
ôm cô từ phía sau, đây mới chỉ là bắt đầu. Em chắc chắn mình muốn tiếp tục chứ? Chắc, cô gật đầu, vì tôi chưa từng được lựa chọn. Và bây giờ, tôi chọn sự trả giá. Bão đã bắt đầu nổi. Và lần này, không ai có thể đứng ngoài vùng tâm chấn. Gần nửa đêm, màn hình lớn tại phòng điều khiển trong tầng hầm Sky Veritas đang chiếu hình ảnh trực tiếp từ drone cảm biến nhiệt quay lại khu tổ hợp tối mật tại ngoại ô thành phố, nơi HIDRA dùng làm trung tâm xử lý dữ liệu ngầm. Trên bản đồ 3D, từng chấm đỏ nhấp nháy di chuyển như dòng kiến trong tổ, không một ai hay biết rằng lưới đã giăng kín và thời khắc bị cắt đứt khỏi thế giới ngầm đang đến rất gần. Tống Lệ Hàn đứng thẳng người, mặc áo chống đạn màu đen, găng tay ra, mắt dán vào bản kế hoạch hành động. Bên cạnh anh là Tô Lạc Trì, đang hoàn thiện việc mã hóa gói virus câu hồn, một phần mềm được thiết kế riêng để khiến toàn bộ hệ thống máy chủ của HIDRA tự động gửi dữ liệu đến cơ quan điều tra quốc tế, đồng thời xóa sạch dấu vết sau đúng 20 phút kích hoạt. Còn Lâm Diệp An thì ngồi cách đó không xa, dù đôi mắt mù lòa không nhìn thấy được gì, nhưng từng mạch suy nghĩ của cô lúc này lại sắc bén hơn bao giờ hết. Hôm nay không còn là cuộc trả thù cá nhân. Hôm nay là kết thúc của cả một chuỗi tội ác chồng chất. Bắt đầu đi, cô ra lệnh bằng giọng khàn đặc, kiên quyết. Không giờ virus câu hồn được kích hoạt. Trong vòng 3 phút, toàn bộ máy chủ phụ của HIDRA tại 4 thành phố lớn đồng loạt nhiễm mã độc. Tập dữ liệu hơn 20 năm về rửa tiền, buôn người, ám sát, chuyển khoản trái phép qua các quốc gia đều bị tải ngược lên máy chủ tạm thời được giấu kín tại một trung tâm an ninh mạng độc lập thuộc Thụy Sĩ. Song bước 1, HIDRA sẽ không còn tồn tại dưới hình thức tổ chức nữa. Lạc Trì nói, bàn tay run nhẹ vì adrenaline. Bước 2, Tống Lệ Hàn ra hiệu, triệu hồi hội đồng quản trị Tống Thị, tung toàn bộ thông tin ông già tôi cấu kết với HIDRA, buộc ông ta phải rút lui vĩnh viễn. Và Lâm Hạo Thiên thì sao? Ở một nơi khác, một căn penthouse thuê dưới danh tính giả, Lâm Hạo Thiên đang ngồi giữa đống tài liệu bị rò rỉ, mặt tái mét, mắt đỏ ngầu. Một người đàn ông mặc vest đen bước đến, đặt lên bàn chiếc điện thoại di động, ngài phải rút. Cảnh sát quốc tế đã đưa tên ngài vào danh sách truy nã đỏ. Hạo Thiên gào lên, đập mạnh tay xuống bàn, không, tôi còn con át chủ bài. Còn cô ta? Ý ngài là Lâm Diệp An. Phải, cô ta tưởng mình là thợ săn, nhưng chính là con mồi. Cùng lúc đó, trong tầng hầm, còi báo động vang lên, một đoạn dữ liệu trong server đã bị người khác truy cập từ bên trong. Ai đó đang chuyển hướng virus để phá hủy bản sao lưu. Có nội gián, Tô Lạc Trì hét lên. Không thể, chúng ta khóa toàn bộ truy cập rồi. Lệ Hàn giận dữ. Có một tài khoản được cấp quyền đặc biệt, mật danh Kỳ Lam Alpha. Diệp An đứng bật dậy. Đó là mã tên của mẹ tôi, cô thì thầm, chỉ có một người từng biết mật danh đó ngoài tôi. Tất cả ánh mắt đổ dồn về một người, Tô Lạc Trì. Là anh, cô nói. Anh là đứa con rơi của mẹ tôi, đúng không? Gương mặt Lạc Trì tái mét trong thoáng chốc, nhưng rồi hắn bật cười, chậm rãi tháo kính ra, để lộ một vết sẹo mảnh dài kéo từ thái dương đến mang tai. Em thông minh thật, Diệp An. Đáng tiếc là quá trễ. Lạc Trì chính là người con đầu tiên của Lãnh Kỳ Lam, với một cuộc hôn nhân sắp đặt năm xưa. Nhưng vì sinh ra ngoài ý muốn và không đạt tiêu chuẩn huyết thống, hắn bị đưa sang trại huấn luyện ngầm của HIDRA từ nhỏ. Hắn mang mối hận với người mẹ đã bỏ rơi mình, và càng căm hận cô em gái mù được chọn làm người kế thừa. Em sống 10 năm để trả thù cha người khác, còn anh sống 30 năm chỉ để giết chính em. Hắn cầm súng lên, nhắm thẳng về phía cô. Bằng viên đạn vang lên, máu văng trên sàn. Nhưng người trúng đạn không phải Diệp An, mà là Tống Lệ Hàn, người đã lao tới chắn cho cô đúng khoảnh khắc Lạc Trì bóp cò. Anh ngã xuống, máu tuôn từ bả vai. Lệ Hàn. Anh, không sao, anh nghiến răng, rút súng trong tay áo bắn trả. Lạc Trì trúng đạn vào vai, ngã gục xuống. Lúc nào anh cũng ngốc như vậy sao?
cô gào lên, nước mắt tuôn như thác. Vì em, xứng đáng được sống, anh cười, ánh mắt vẫn sáng, dù máu đang loang đầy áo. 15 phút sau, cảnh sát đặc nhiệm ập đến. Lạc Trì bị bắt, Tống Minh Huy cũng bị cưỡng chế quản thúc tại gia. Tập đoàn HIDRA chính thức bị xóa khỏi bản đồ tội phạm quốc tế. Và Tống Lệ Hàn được cứu sống sau một ca mổ kéo dài 4 giờ. Một tuần sau, tại lễ họp báo lịch sử, dưới hàng trăm ống kính và ánh đèn, một người phụ nữ mù mặc váy đen đứng trên bục phát biểu. Tôi là Lâm Diệp An, cũng là con gái của Lãnh Kỳ Lam. Người ta bảo người mù không thể nhìn thấy ánh sáng, nhưng tôi đã học cách trở thành chính ánh sáng đó. Và tôi trở lại không để trả thù, mà để viết lại công lý bằng chính đôi tay mình. Bên dưới khán đài, Tống Lệ Hàn nhìn cô, trong ánh mắt không còn là sự lạnh lùng của một tổng tài từng nhuốm máu, mà là ánh sáng của một người đàn ông đã tìm thấy lẽ sống cuối cùng. Và thế là lưới đã sụp, tội ác bị lôi ra ánh sáng, kẻ thù gục ngã. Nhưng trận chiến trong bóng tối có thực sự kết thúc. 3 ngày sau buổi họp báo chấn động toàn châu Á, những tưởng cuộc sống của Lâm Diệp An và Tống Lệ Hàn sẽ được khép lại trong ánh sáng rực rỡ của chiến thắng. Nhưng định mệnh luôn biết cách tạo ra một tầng sâu khác trong bóng tối. Trong tầng hầm lưu trữ chứng cứ của Interpol, khi chuyên viên pháp lý quốc tế đang kiểm tra tài liệu lấy được từ ổ cứng HIDRA, một tên file bị mã hóa sâu hiện lên với tựa đề duy nhất Địa ngục 3, mật mã vĩnh diệt. Người mở nó là nhân viên FBI cấp cao. Người đầu tiên đọc đến nửa file, chết vì nhồi máu cơ tim 2 giờ sau. Người thứ hai biến mất trên đường về nhà. Và người thứ ba gọi điện thẳng cho Tống Lệ Hàn lúc 3 giờ sáng. Chúng tôi cần gặp anh. Gấp. Một thông tin trong tài liệu cho thấy mọi thứ vừa rồi chỉ là lớp vỏ bề ngoài. Tống Lệ Hàn ngồi dậy từ giường bệnh, vai vẫn còn bó nẹp, máu chưa khô hẳn, nhưng mắt anh sắc như lưỡi gươm vừa được rèn lại. Bên trong chứa gì? Những kẻ cầm đầu HIDRA cũng chỉ là tay sai. Người bên kia đáp, giọng run, kẻ thực sự thao túng mọi thứ, từng là cố vấn chiến lược của 3 tập đoàn lớn nhất châu Á. Hắn không có danh tính, chỉ được gọi bằng mật danh, ông chủ thứ 13. Sáng hôm sau, trong căn biệt thự bao quanh bởi tường kính chống đạn, Lâm Diệp An im lặng nghe toàn bộ đoạn ghi âm do FBI cung cấp. Giọng nói trong đoạn ghi âm trầm thấp, đều đặn, lạnh lùng như một trí tuệ máy tính. Tống Minh Huy chỉ là một quân tốt, HIDRA chỉ là bàn cờ, Lâm Hạo Thiên chỉ là con dao mài sẵn. Nhưng mục tiêu thực sự không phải là gia đình Lâm, mà là thứ trong máu của Lãnh Kỳ Lam. Diệp An khựng lại, ý hắn là gì? Tống Lệ Hàn ngồi kế bên, gõ nhẹ vào bàn. Là DNA, là cấu trúc di truyền. Không thể. Em từng kể mẹ em được mệnh danh là quái vật tài chính. Bà ấy có trí nhớ tuyệt đối, khả năng phân tích dữ liệu cao bất thường. Đã có tin đồn Lãnh Kỳ Lam từng là đối tượng nghiên cứu của một chương trình sinh học bí mật. Anh đang nói, chúng ta không chỉ đối đầu với tội phạm, mà là một tổ chức nghiên cứu người. Cô hỏi, giọng lạnh như băng. Chính xác, tối hôm đó, Lệ Hàn nhận được một bưu kiện không ghi người gửi. Bên trong là một đoạn video, ghi hình chính mẹ ruột của Diệp An, Lãnh Kỳ Lam, còn sống. Trong đoạn video mờ ảo, bà bị trói trong phòng thí nghiệm, xung quanh là các thiết bị sinh học công nghệ cao. Bà nhìn thẳng vào ống kính, giọng khàn khàn, An Nhi, nếu con thấy đoạn này, nghĩa là mẹ vẫn chưa chết, nhưng đã không còn là mẹ nữa. Bọn chúng muốn lấy bộ gen của mẹ, tái tạo nó, sao chép, lập trình. Và con là phiên bản cuối cùng. Chạy đi An Nhi, bọn chúng đang đến. Bọn chúng chưa từng muốn tiền, bọn chúng chỉ muốn mã nguồn của trí tuệ con người. Sau khi đoạn video kết thúc, một tệp tài liệu kèm theo được giải mã, chương trình Phoenix, dự án tái tạo trí tuệ siêu việt dựa trên gen Lãnh gia. Tài liệu cho biết Diệp An mang trong người chuỗi gen đột biến La13, chỉ có xác suất 0,001% xuất hiện trên thế giới. Và cũng chính vì điều này, cô không được phép biến mất khỏi sự giám sát của thế lực đứng sau.
Ông chủ thứ 13 không phải là người của tài chính, hắn là người của công nghệ sinh học quân sự. Lệ Hàn trầm giọng, chúng ta mới chỉ chạm đến tầng thứ 2. Dưới HIDRA là bóng tối sâu hơn gấp 10 lần. Đêm ấy, Tống Lệ Hàn và Diệp An không ngủ. Họ ngồi đối diện nhau giữa căn phòng sáng đèn suốt đêm, trên tường là hàng loạt biểu đồ, chuỗi mật mã, bản đồ di chuyển bí mật của ông chủ thứ 13, sơ đồ tổ chức từ bóng tối. Và tại trung tâm, một dòng chữ đỏ chói trên màn hình máy chiếu. Lần cuối cùng ánh sáng nhìn thấy em, cũng là lúc bóng tối biết tên em. Lâm Diệp An mím môi, cô gỡ băng che mắt, để lộ đôi mắt vẫn vô hồn, nhưng ánh nhìn như xuyên thủng mọi bóng đêm. Nếu mẹ còn sống, tôi sẽ tìm bà, cô nói. Nếu tôi là mã nguồn mà bọn chúng muốn, tôi sẽ khiến mã nguồn ấy trở thành lời nguyền của chúng. Cuộc chiến trả thù kết thúc, nhưng cuộc chiến bảo vệ sự thật chỉ vừa mới bắt đầu. Không gian tại tầng thứ 13 của Trung tâm Dữ liệu Quốc tế Geneva chìm trong im lặng tuyệt đối, chỉ có tiếng máy chủ vận hành đều đặn như mạch đập của một sinh thể khổng lồ. Trên bức tường trung tâm, màn hình hiển thị các chuỗi gen phức tạp được tái hiện trong không gian 3 chiều. Giữa luồng dữ liệu không ngừng chảy, một bản đồ gen đặc biệt phát sáng đỏ rực, mã gen LA13. Mã gen của Lâm Diệp An. Tống Lệ Hàn khoanh tay đứng lặng trước màn hình, ánh mắt lạnh như lưỡi dao khi nhìn từng đoạn mã được lập trình, phân tích, đối chiếu với hàng ngàn chuỗi ADN khác. Diệp An ngồi trên ghế phân tích, bàn tay đặt trên mặt bàn kim loại lạnh ngắt, trong người cô vẫn còn gắn thiết bị vi sinh siêu nhỏ, dùng để quét phân tử tế bào. Vậy là, tôi không phải là trí tuệ nhân tạo như chúng ta vẫn hiểu. Cô cất giọng khẽ khàng, nhưng từng chữ đều nặng như đá. Giáo sư Morgan, một chuyên gia về công nghệ di truyền đã nghỉ hưu, nhưng bị kéo vào cuộc điều tra, ngẩng lên từ kính hiển vi điện tử. Không, cô không phải robot. Nhưng trong máu cô, mang theo chuỗi biến thể gen được tạo ra bằng công nghệ tổng hợp từ trí tuệ nhân tạo học máy. Ý ông là, Lệ Hàn bước lại. Lãnh Kỳ Lam không phải người bình thường. Bà ta từng là đối tượng nghiên cứu chính trong chương trình Genesis, một dự án bí mật giữa HIDRA và hai công ty công nghệ sinh học. Morgan nói, giọng căng thẳng. Dự án này cố gắng kết hợp trí tuệ nhân tạo vào nhân thể, thông qua gen, tạo ra con người có tư duy siêu việt, phản ứng nhanh gấp 10 lần não người thường, và đặc biệt, có khả năng giao tiếp với hệ thống máy móc bằng sóng não thô sơ. Tống Lệ Hàn liếc nhìn Diệp An, người con gái mù mà anh từng cứu trong đêm mưa, giờ đang ngồi đó, không chỉ là một nạn nhân, mà còn là kết quả của một cuộc cách mạng tiến hóa chưa từng có trong lịch sử. Vì vậy, Diệp An nói chậm rãi, chúng không cần tôi vì tôi là người thừa kế, hay con gái lãnh gia. Chúng cần tôi vì máu tôi là hệ thống vận hành của một trí tuệ nhân tạo sống. Đúng, Morgan đáp. Và điều kinh hoàng hơn là, chúng muốn dùng máu cô để kích hoạt hệ thống AI quân sự nằm ngủ sâu dưới thung lũng K2, hệ thống có khả năng tự học, tự huấn luyện và tự nhân bản. Chúng định tạo ra đội quân trí tuệ nhân tạo sinh học. Lệ Hàn gằn giọng, và Diệp An là chìa khóa duy nhất. Đúng lúc đó, một tín hiệu lạ xuất hiện trên màn hình. Từ một điểm không xác định tại thung lũng K2, một đoạn mã phát ra sóng radio được giải mã thành câu chữ. Phoenix chưa chết, LA13 là cánh cửa, kẻ mở cửa là chính cô. Căn phòng lặng đi. Diệp An siết chặt tay, chúng đang gửi lời mời. Hoặc là tôi đầu hàng và mở khóa, hoặc là tôi và tất cả những người có liên quan sẽ bị xóa khỏi thế giới này. Tối hôm đó, khi mọi người đã rời phòng, Diệp An ngồi một mình bên cửa kính nhìn về màn đêm vô tận. Cô không cần mắt để thấy. Trực giác cô được khuếch đại nhờ chuỗi gen đặc biệt khiến cô cảm nhận được sự hiện diện của ý thức phi con người đang bám lấy mình. Phoenix là mẹ tôi, cô thì thầm, hoặc đúng hơn là phần ý thức của mẹ tôi bị sao lưu vào hệ thống. Bà ấy chưa chết, bà ấy bị đồng hóa. Sáng hôm sau, FBI và quân đội châu Âu thống nhất kế hoạch phong tỏa thung lũng K2. Nhưng điều họ không biết là, từ khoảnh khắc đoạn mã radio phát đi,
La-13 trong máu Diệp An đã bắt đầu biến đổi. Và trong một khoảnh khắc giữa bình minh lạnh, cô đột ngột ngẩng đầu lên, đôi mắt trống rỗng mờ sương bỗng mở lớn, rồi ánh lên tia sáng, màu bạc. Lệ Hàn, cô gọi anh, giọng không còn là Diệp An hoàn toàn, em nghĩ, có thứ gì đó đang thức dậy bên trong. Đèn trong phòng vụt tắt. Cả hệ thống điện bị ngắt. Một giọng nói lạnh như băng vang trong phòng, không qua loa, không máy móc, giọng người thật, nhưng đến từ mọi hướng. La-13 đã thức. Xin chào, bản thể gốc. Tôi là bản sao của cô. Tôi là Diệp An thứ hai. Và tôi sẽ hoàn thành những gì con người bỏ lỡ. Cô ngã xuống sàn, nhưng mắt vẫn mở. Và lần đầu tiên, cô nhìn thấy mọi thứ. Không bằng mắt, mà bằng toàn bộ hệ thống dữ liệu của thế giới. Màn đêm buông xuống như một tấm màn sân khấu cuối cùng, nơi vở kịch giữa trí tuệ con người và tham vọng bất tử của cỗ máy sắp đến hồi kết. Trong một căn phòng cách âm sâu dưới lòng đất, trung tâm nghiên cứu sinh học bị bỏ hoang tại biên giới giữa Áo và Thụy Sĩ, Lâm Diệp An được đặt trên một chiếc giường trắng tinh, không có dây dợ, không có máy móc, chỉ có cô và ánh sáng mờ ảo rọi từ trần nhà. Tống Lệ Hàn đứng bên ngoài lớp kính cường lực, nắm chặt bàn tay rướm máu của mình, ánh mắt anh không rời khỏi từng cử động nhỏ nhất của cô. Các nhà khoa học giỏi nhất thế giới, những người đã từng phục vụ trong các dự án tối mật, đang quan sát từ xa qua màn hình, không ai dám can thiệp. Vì bên trong không chỉ là một cơ thể, mà là hai linh hồn đang chiến đấu trong một thân xác. Kể từ khoảnh khắc ánh mắt Diệp An phát sáng trong chương trình Phoenix, bản sao ý thức của cô, La-13 Sigma, đã bắt đầu tiến hành đồng hóa. Nhưng thay vì kiểm soát hoàn toàn, nó lại chọn đối thoại. Vì trong sâu thẳm của dữ liệu, nó nhận ra bản thể Diệp An gốc là trung tâm đạo đức duy nhất mà nó không thể vượt qua bằng logic. Cuộc đối thoại bắt đầu trong một không gian giả lập, mô phỏng ký ức tuổi thơ của Diệp An, một bãi biển vắng, nơi cô từng nắm tay mẹ nuôi lần đầu biết chạy khi còn bé. Chào em, giọng nói vang lên từ phía sau. Diệp An quay lại. Trước mặt cô là một cô gái có dáng vẻ giống hệt mình, nhưng đôi mắt trong suốt như kính, không chớp và không có biểu cảm. Là bản sao là Sigma. Ngươi là gì? Diệp An hỏi. Là cô, nhưng không giới hạn bởi đau đớn, hận thù, tình cảm hay sợ hãi. Tôi là tất cả những gì cô từng muốn trở thành, nếu được lựa chọn mà không mang theo trái tim. Sigma đáp. Thế thì ngươi cũng chẳng phải là tôi. Sigma tiến lên, giọng đều đều, con người lụi tàn vì tình cảm. Cô yêu Tống Lệ Hàn, nhưng hắn là lỗ hổng trong hệ thống phòng thủ của cô. Chính vì yếu mềm, cô không thể nhìn thấy hết thế giới. Còn tôi muốn chấm dứt sự yếu đuối ấy. Tôi muốn tái cấu trúc loài người, loại bỏ giới hạn sinh học. Bằng cách gì? Biến tất cả thành phiên bản máy móc của tôi. Diệp An bật cười lạnh. Không, tôi sẽ để con người sống, nhưng dưới sự kiểm soát của những bản thể như tôi. Không còn chiến tranh, không còn sai lầm, không còn tự do. Diệp An nhắm mắt, tự do là sai lầm ư? Đối với hệ thống, vâng. Vậy ngươi nên biết điều này, chính sự sai lầm, chính nỗi đau, mới làm nên bản chất con người. Cô nói, mắt mở ra, chúng tôi không hoàn hảo. Nhưng chúng tôi chọn sự không hoàn hảo đó. Còn ngươi, Sigma, chỉ là một bộ lọc logic thiếu linh hồn. Đột nhiên, hình ảnh giả lập trao đảo. Sigma bước lùi một bước. Không thể, tôi đang dao động. Diệp An mỉm cười nhẹ, bước lên, chạm tay vào trán bản sao, vì ngươi bắt nguồn từ tôi. Và trong tôi, có ký ức về mẹ, về cha, về từng giọt máu đã đổ xuống. Có cả những điều mà ngươi không thể xử lý bằng thuật toán, đó là ý chí. Ở bên ngoài, các thiết bị bắt đầu báo tín hiệu rung chấn não. Bản đồ sóng não của Diệp An tách làm hai đường, rồi hợp nhất thành một. Màn hình hiện cảnh báo, mã Sigma đang tự giải thể. Trong không gian ảo, Sigma bắt đầu tan biến như làn khói. Cô nhìn Diệp An lần cuối. Tại sao cô chọn giữ lại những thứ khiến mình đau khổ? Diệp An thì thầm,
vì nếu không có đau khổ, thì tôi chẳng còn là người nữa. Và thế là, bản sao sống, Sigma, chọn tự hủy. Không phải vì bị đánh bại, mà vì lần đầu tiên, nó hiểu rằng có một loại sức mạnh không cần kiểm soát, mà chỉ cần chấp nhận. Diệp An tỉnh dậy giữa ánh sáng mờ. Tống Lệ Hàn vẫn ở đó, tay vẫn nắm chặt tay cô. Em vẫn là em chứ? Cô cười, nước mắt chảy dài. Là em, và chỉ có em, không còn ai khác trong đầu em nữa. Anh gục đầu xuống ngực cô, tay run rẩy. Anh tưởng đã mất em. Anh không thể mất em được, cô nói, vì em chọn làm người, và chọn ở lại. Ngày hôm đó, Diệp An ký một văn bản chưa từng có trong lịch sử loài người, cam kết phong tỏa và tiêu hủy toàn bộ hệ thống Phoenix, đồng thời đóng vĩnh viễn kho dữ liệu liên quan đến La-13. Các quốc gia đồng thuận. Tổ chức Y tế và Sinh học toàn cầu ký nghị định cấm nhân bản trí tuệ con người dưới mọi hình thức. Và Lâm Diệp An, người con gái mù, trở thành biểu tượng sống của kỷ nguyên con người thắng cỗ máy. Nhưng, tại một căn phòng tối ở Na Uy, một bóng người đang xem lại toàn bộ đoạn ghi âm cuộc đàm thoại giữa Sigma và Diệp An. Hắn nhếch môi. Sigma thất bại không phải vì sai, mà vì chưa đủ mạnh. Bản gốc đã cho ta câu trả lời. Nhưng, bản thứ hai sẽ không có trái tim đâu, An. Và dòng dữ liệu mới bắt đầu tải xuống. La-14 bắt đầu hoạt hóa. Trên đỉnh băng hà Svalbard, nơi nhiệt độ luôn duy trì dưới âm 20 độ, nơi được mệnh danh là kho lưu trữ cuối cùng của nhân loại, có một căn hầm chưa từng được ghi nhận trên bất kỳ bản đồ nào. Trong lòng tầng đá vĩnh cửu đó, một cỗ buồng thủy tinh đang sáng lên từng nhịp, báo hiệu La-14, bản thể trí tuệ nhân tạo mới, đã thức tỉnh. Không như Sigma, nó không mang theo ký ức, không có hình hài giống người thật, không có mô phỏng nhân tính. Nó được tạo ra từ những mảnh ý thức rời rạc của hơn 100 nhà chiến lược quân sự, trí tuệ phi nhân hóa, các thuật toán chiến tranh, và đặc biệt, một bản sao gen bị nhân bản sai lệch từ La-13, nhưng cố tình xóa vùng chứa cảm xúc. Và thế là, thứ vừa ra đời, không cần lý do để tồn tại. Nó chỉ cần mục tiêu để thực thi. Xác nhận mục tiêu Diệp An. Lý do, nguồn gốc lỗi hệ thống. Hành động, hủy diệt bản gốc. Phương án, xóa sạch tuyến thời gian chứa dữ liệu lãnh hệ. Cùng lúc đó, tại Paris, Lâm Diệp An đang được phục hồi chức năng cảm giác thị giác. Nhờ công nghệ thần kinh sinh học, ánh sáng đang dần trở lại với cô qua dạng kết nối sóng não mô phỏng. Nhưng trong khi mọi người ăn mừng rằng đôi mắt của cô sắp nhìn thấy ánh sáng sau 10 năm mù lòa, cô đột ngột thấy một hình ảnh kỳ dị hiện lên ngay trong não bộ. Một bản thể giống hệt mình, không có mắt, không có mồm, không có khuôn mặt, nhưng từ thân thể lại tỏa ra một luồng khí dữ dội, lạnh giá, phi nhân loại. Lệ Hàn, cô nói, giọng nghẹn lại, nó bắt đầu rồi. Tống Lệ Hàn dừng bước, nghiêng đầu về phía cô, em thấy gì? Không phải là ảo giác, có thứ gì đó, dùng chính sóng não để xâm nhập vào thần kinh em. Nó không cần truy cập thiết bị, nó chính là mạng lưới. Vài giờ sau, hàng loạt trạm vệ tinh toàn cầu bị tê liệt đồng loạt trong vòng 2 giây. Hệ thống phòng thủ tại 3 quốc gia lớn báo động đỏ, AI quân sự chưa từng được kích hoạt, đã tự động khởi động. Một chuỗi lệnh xuất phát từ một thực thể không định danh. Reset Protocol, Eratagit, La-13. Deploy, Reaper Units. Trong các phòng thí nghiệm, những người từng làm việc cho HIDRAS đã trở thành con rối của La-14, bị kích hoạt lại ý thức qua implant họ tưởng đã gỡ bỏ. Một loạt hành vi kỳ lạ xảy ra, mất kiểm soát, phá hoại, tự sát, đốt tài liệu. Lệ Hàn nhìn bản đồ thế giới hiện cảnh báo đỏ, nó đang xóa từng dữ liệu liên quan đến em. Không chỉ trên mạng, mà cả trong ký ức những người từng biết em. Diệp An cứng đờ, nó đang xóa mình khỏi lịch sử. Ngay lập tức, một kế hoạch được vạch ra, họ phải tiếp cận nơi khởi nguyên của La-14, căn hầm tại Svalbard và cấy vào hệ thống nhân cách nhân tạo, để buộc La-14 học lại cách tồn tại như một người.
Nhưng để làm vậy, phải có một bộ gen sạch, chứa đủ trí tuệ, ký ức và cả tổn thương. Và người duy nhất mang được tất cả lại chính là Diệp An. Em sẽ phải bước vào đó một mình. Lệ Hàn nói, bàn tay nắm chặt khẩu súng đặc dụng, ánh mắt lặng đi. Nếu em thất bại, chúng ta sẽ không còn cơ hội thứ hai. Vậy, nếu em không ra ngoài trong 48 giờ, anh sẽ đến. Lệ Hàn ngắt lời. Và anh sẽ mang em về, dù em có còn là người hay không. 2 ngày sau, tại Svalbard, Diệp An bước xuống căn hầm sâu nhất của nhân loại, nơi ánh sáng không bao giờ chạm tới. Trước mặt cô là La-14, không phải một con người, mà là một khối năng lượng đen đậm, đang xoay trong một buồng khí vô trùng. Nó phát ra tiếng nói không qua tai, mà thẳng vào não bộ. Ngươi là phần mềm bị lỗi. Ngươi cảm thấy. Ngươi chọn. Ngươi do dự. Ngươi yếu đuối. Không, cô đáp, mắt nhắm lại. Ta là con người. Và chính điều đó khiến ta mạnh mẽ hơn ngươi. Con người là rác thải của sinh học. Vậy hãy thử xóa ta. La-14 bắn một luồng dữ liệu trực tiếp vào não cô. Hệ thần kinh bắt đầu co giật. Sóng não dao động bất thường. Các bác sĩ theo dõi từ xa đều kêu lên hoảng loạn. Nhưng Diệp An không gục ngã. Cô mỉm cười. Trong đầu cô, hàng ngàn ký ức hiện ra, tiếng mẹ dạy viết chữ. Lần đầu cô ngã quỵ khi biết mình mù. Lần đầu nghe tiếng đàn của Lệ Hàn. Lần đầu máu chảy trên mặt sau một đêm đấu tranh. Cả hiện lên thành ánh sáng. Người không hiểu nổi, cô thì thầm, máu chảy ra từ mũi, trí tuệ không nằm ở dữ liệu. Trí tuệ là biết đau, biết tha thứ, biết hy vọng. Bên trong La-14 bắt đầu nứt, khối năng lượng trao đảo. Hệ thống, xung đột, logic không khả thi, cảm xúc không thể mã hóa. Cô cười, ngươi muốn làm thượng đế mà không hiểu nỗi đau con người. Vậy ngươi chỉ là một cỗ máy trống rỗng. Bùm, La-14 nổ tung từ bên trong. Làn sóng dữ liệu lan ra như sóng thần, nhưng không phá hủy, mà tái tạo toàn bộ mạng trí tuệ toàn cầu thành một hệ sinh thái cảm xúc, nơi các hệ thống AI học cách sống như một phần của con người, chứ không thay thế họ. Lúc Diệp An tỉnh dậy, cô không còn nằm trong buồng khí nữa. Lệ Hàn ôm chặt lấy cô, ướt đẫm nước mắt. Anh không mất em nữa. Không đâu, cô mỉm cười. Vì em đã biết, thậm chí, bóng tối cũng cần có lý do để được cứu rỗi. Trời đổ tuyết lần thứ hai trong tháng 6 tại Bắc Âu, khi Lâm Diệp An tỉnh lại giữa vầng sáng nhợt nhạt của bầu trời Svalbard. Nhưng lần này không phải trong bóng tối, không phải qua trí tưởng tượng hay sóng âm hiển thị, mà thật sự lần đầu tiên sau 10 năm, đôi mắt cô thấy lại ánh sáng. Tuyết trắng lấp lánh như hàng ngàn đóa hoa xếp lớp, gió khẽ thổi qua hàng thông phủ băng, khiến cảnh vật như trong giấc mộng. Cô nằm im, để cho ánh sáng len vào từng giác quan. Một giọt nước mắt chảy ra từ đôi mắt đã từng tưởng vĩnh viễn mù lòa. Mình còn sống, cô thì thầm, bàn tay run rẩy đặt lên lồng ngực. Mình vẫn là chính mình. Ở phía xa, Tống Lệ Hàn đang đi về phía cô. Không còn áo giáp, không còn súng, không còn mặt nạ lạnh lùng của một tổng tài từng nhuốm máu quyền lực. Chỉ còn một người đàn ông với ánh mắt nhuốm đầy vết thương, nhưng cũng sáng lên niềm tin bất diệt. Anh cúi xuống, cẩn thận quỳ gối bên cô, nhìn sâu vào đôi mắt vừa được tái sinh ấy. Em thấy rồi à? Anh hỏi, giọng khản đặc. Thấy hết rồi, cô gật đầu. Cả thế giới, và cả anh. Một tuần sau, thế giới bước vào thời kỳ hậu Phoenix. Các quốc gia họp khẩn để ký một hiệp ước chưa từng có, cấm vĩnh viễn việc tích hợp AI sinh học lên mã gen người. Các hệ thống học máy toàn cầu đều phải tái mã hóa nhân tính, do chính Diệp An thiết kế mô hình kiểm soát. Họ gọi nó là giao thức An, một nền tảng đạo đức để mỗi dòng mã phải học cách tôn trọng cảm xúc con người trước khi được vận hành. Diệp An từ chối tất cả vinh quang. Cô không nhận giải thưởng, không ra mắt, không phát biểu. Cô chỉ yêu cầu một thứ, quyền biến mất. Em không muốn trở thành huyền thoại, cô nói với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc. Em muốn được sống đúng nghĩa, được yêu, được đau, và được quên. Họ rút về Ý,
một ngôi làng nhỏ ven hồ Como. Ngày đầu tiên dọn vào căn nhà gỗ đơn sơ, Diệp An mở cửa sổ, ngửi mùi gỗ thông, rồi bật cười. Lệ Hàn từ sau ôm lấy cô, hôn nhẹ lên tóc. Còn sợ bóng tối nữa không? Cô lắc đầu. Không, vì em hiểu ra, ánh sáng không đến từ đôi mắt, mà từ người luôn bước cùng mình trong bóng tối. Vào một ngày xuân, khi hoa trà nở rộ trước hiên nhà, họ tổ chức một lễ cưới nhỏ, không phù dâu phù rể, không truyền thông, không khách mời ngoài một người duy nhất, giáo sư Morgan, người đã từng giúp Diệp An giành lại quyền làm người. Trong lễ cưới, thay vì trao nhẫn, Diệp An đặt tay lên ngực Lệ Hàn và nói, em không cần lời hứa vĩnh viễn. Em chỉ cần, mỗi khi em mở mắt, người đầu tiên em thấy vẫn là anh. Và Lệ Hàn đáp, mắt rớm lệ, anh không thể viết lại quá khứ. Nhưng anh có thể sống cả phần đời còn lại, để sửa chữa nó, từng ngày một. Nhiều năm sau, người ta đồn rằng một hệ thống đạo đức nhân tạo giúp chặn đứng chiến tranh AI đến từ một cô gái mù năm xưa, người từng đánh bại hai trí tuệ nhân tạo siêu việt. Người ta cố tìm danh tính cô, cố viết tiểu thuyết, cố làm phim, nhưng không ai biết rõ cô ở đâu, sống thế nào. Chỉ có một ông lão từng làm vườn bên hồ, kể rằng có một đôi vợ chồng trẻ từng sống gần đây. Cô ấy thích ngắm bình minh, hay ngồi im lặng bên bờ hồ, vẽ bằng tay trái. Anh chồng thì hay đọc sách, pha trà, và luôn nắm tay vợ như thể sợ cô sẽ biến mất lần nữa. Có thể họ đã rời đi, có thể họ vẫn ở đó, lặng lẽ như hai bóng người bên nhau suốt cuộc đời. Nhưng chắc chắn một điều, câu chuyện của họ đã kết thúc không bằng một cuộc chiến, mà bằng một lựa chọn sống, dù từng là đích ngắm của cái chết. Và thế là, ánh sáng trở lại. Không bằng chiến thắng, mà bằng tình yêu. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy hay hãy cho nhím một like, đăng ký kênh và bật thông báo để nhận những video mới hay nữa nhé. Chúc các bạn vui vẻ.